để bắt đầu cái buổi phỏng vấn thì sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên, đó là anh nhìn như thế nào về những cái khái niệm sau. Đầu tiên đó là sự chia sẻ, anh nghĩ như thế nào là sự chia sẻ? Với mình thì sự chia sẻ là chia sẻ những niềm vui, những buồn trong ngày, có thể là cái mặt của tương lai, cũng có thể là những cái chuyện trong quá khứ. Theo anh thì như thế nào sẽ khó khăn? Mình nghĩ là nó cũng là những câu chuyện mà mình cũng chia sẻ hàng ngày thôi. Nhưng mình cũng muốn biết thêm một số, mình cũng biết thêm về người đó, muốn là hôm nay bạn có khỏe không, bạn đang làm gì, vì sao bạn không khỏe, hoặc là điều gì nó làm cho tâm trạng bạn nó không được tốt, kiểu như vậy. Vậy theo anh khái niệm thấu hiểu giữa hai người trong một mối quan hệ sẽ là như thế nào? Thấu hiểu, mình hiểu là có hiểu là có một sự đồng cảm với đối phương trong một số trường hợp, một số câu chuyện. Ví dụ như là bình thường mình có những cách hành xử mà nếu mà so với mọi người xung quanh thì nó không có được phép lắm cả, nó nhìn nó có vẻ hơi lạ. Bạn hiểu điều đó của mình, bạn biết vì sao mình làm như vậy. Mình hiểu như vậy. Em hiểu thì là cái sự thấu hiểu của anh nó sẽ gần với cả cái sự thông cảm, đúng không? Đúng rồi. Vậy theo anh thì trong một cái mối quan hệ sự tôn trọng giữa hai người nó sẽ cần như thế nào và nó nên là một cái mức độ như thế nào? Với mình thì mình luôn cần sự, trong một mối quan hệ của mình, sự tôn trọng là luôn cao nhất luôn. Tại vì mình cũng không biết, nếu mình cảm thấy là trong một mối quan hệ mà mình không có nghiêm túc, mà mình tỏ thái độ là mình cực nhẹ, hoặc là mình không có chú tâm ở trong mối quan hệ đó thì nó không có tốt. Vậy em hiểu là cái sự tôn trọng của anh nó sẽ là nó liên quan tới sự chú tâm của đối phương dành cho mình. Tôn trọng cả những sở thích riêng biệt, không gian riêng. Vậy thì anh có thể là dẫn chứng một cái tình huống nào đó về một cái sự tôn trọng mà có thể đó là một sự tôn trọng mà cái gì đó đã dành cho anh, hoặc là anh cảm thấy là mình bị mất sự tôn trọng. Ví dụ như thế này, mình 29 tuổi rồi, nhưng mà cái thói quen và cái sở thích của mình ấy, thì nó lại có phần là giống với một giống như một bạn nam mười mấy tuổi thôi. Mình thích xem truyền hình, thích vui vẻ với mọi người, và khi mà mình hay vui vẻ, vui cười như vậy thì có lẽ là mọi người có vẻ là có phần hơi, khi mình đã quen với mình rồi, khi mình giao tiếp đa phần sẽ có phần cực nhẹ. Họ cực nhẹ, họ có thể là họ cho là như vậy là mình không trưởng thành. Với cái người bạn của mình ở chỗ ấy, là bạn luôn dành sự tôn trọng cho mình, bạn tôn trọng về sở thích của mình, bạn tôn trọng về bạn luôn coi nó là một cái sở thích riêng của mỗi người, của một điều cái gọi là sự quan tâm riêng. Bạn không có cực nhẹ như thế, bạn không có cho là cái là mình nói chuyện với một giống như kiểu là tuy là trưởng thành thôi, nhưng mà trưởng thành bên ngoài, bên trong nội tâm thì chỉ có mười mấy tuổi. Nói chuyện là chịu khó nói chuyện và thấu cảm.
sẽ đi qua một cái phần tiếp theo, đó là anh hãy sắp xếp giúp em cái mức độ quan trọng từ cao đến thấp của những cái yếu tố sau trong cái mối quan hệ, tức là cái vai trò, cái tầm quan trọng của nó trong mối quan hệ theo quan điểm của anh. Đầu tiên đó là quyền lực, thứ hai là thành công, thứ ba là tình bạn, thứ tư là ngoại hình và thứ năm là gắn kết. Em nhắc lại là quyền lực, thành công, tiền bạc, ngoại hình và gắn kết. Mình nghĩ là cái đầu tiên thì mình sẽ chọn là thành công. Có thể hỏi lại chứ. Để được anh, quyền lực, thành công, tiền bạc, ngoại hình. Em có ghi ra. Cái đầu tiên mình sẽ chọn thành công. Cái thứ hai thì đây là tiền bạc, gắn kết, ngoại hình và quyền lực. Theo anh thì cái khái niệm thành công ở đây thì nó nghĩ là như thế nào? Là thành công trong công việc, trong sự nghiệp hay là sao? Nhiều cái nữa. Với mình thì sự thành công nó có nhiều yếu tố. Ngoài cái chuyện là tài chính ra á, mình có hoặc là công việc mình cũng có công trong cái đời sống tình cảm của mình, trong các mối quan hệ. Có cũng nhiều cái mà định nghĩa thành công, như mình cũng cần tiền bạc để mình đạt được thành tích tốt trong một điều gì đó, và cũng là với mình cũng là thành công. Vậy theo cái cách mà em cảm nhận được thì cái khái niệm thành công của mình sẽ là mình đặt ra một cái tiêu chuẩn, một cái sự kỳ vọng, và khi mình đạt được thì tức là mình đã thành công trong tất cả mọi vấn đề luôn, kể cả sự nghiệp hay là tình cảm. Thì ngoài cái sự thành công ra thì cái cách sắp xếp tiếp theo thì anh có muốn chia sẻ thêm về cái cách sắp xếp đó không? Có đấy, mình chọn tiền bạc và thành công là hai cái đầu tiên. Lý do là với mình thì bất kể điều gì thì mình cũng có một nền tài chính bền vững. Thành công cũng là một phần có thể đem lại tài chính, tiền bạc tất nhiên. Thì để cho bất kỳ một cái sự gọi là coi là hạnh phúc lâu dài, mình luôn cần một cái tài chính bền vững. Tiếp theo thì sẽ tới là sự gắn kết với gia đình, gắn kết với người thương, để quyền lực và ngoại hình cuối cùng là vì mình cũng không hay xét tới những trường hợp đấy. Và em hiểu là cái quan trọng nhất đối với em nó sẽ là thành công của mình. Thì em hiểu ở đây nó mang một cái màu sắc tương đối có trách nhiệm, và đó là cái tài liệu của người đàn ông, tức là mình phải, hoặc là mình cần bản thân mình biết rằng mình có thể lo cho gia đình, mình có thể biết được rằng mình lo cho người mà mình thương. Em hiểu như vậy đấy. Đúng rồi. Đấy. Thì em sẽ tiếp hỏi câu thứ ba là theo anh chị thì trong một cái mối quan hệ tình yêu thì điều gì sẽ là quan trọng nhất? Mình nghĩ là sự tôn trọng. Giống như mình đã nói trước đó, mình đánh giá cao sự tôn trọng. Với gọi là tôn trọng không gian riêng, tôn trọng sở thích cá nhân, hay bất cứ điều gì khác lạ của con người, tôn trọng mình luôn đánh giá cao cái điều đó. Thì có cái nào mà anh cảm thấy rằng là chị đã vô tình không tôn trọng anh không? Mình nghĩ là không. Và ngược lại thì anh có nghĩ rằng là có lúc nào mà mình lỡ mình không tôn trọng người con gái nhiều? Mình nghĩ thôi,
thôi ấy, thì cũng là không. Câu tiếp theo thì em xin được phép hỏi là anh cảm thấy là cái điều gì ở bản thân mình là có giá trị nhất với đối phương? Ờ, cái này thì mình nghĩ là mình sẽ lấy lại cái lời bạn đã từng nói mình là sự chân thành. Mình không biết là những tại sao nhưng mình khi mà mình cái thời điểm mà mình bắt đầu để ý và quen bạn đó thì sao ta, nó là có nhiều người ngăn cản, có nhiều có nhiều con người, có bạn bè, có người thân đó. Thì họ đặt ra các tiêu chuẩn, có những tiêu chuẩn mà họ đặt ra là tiêu chuẩn là bạn phải cái này theo bao nhiêu của sức khỏe của cái nhà đó, rồi gia đình phải có tiền bạc, có đang học đỗ như kia thì có tiếng lâu dài. Cái này là lời bạn của mình không? Nếu như là gạt qua tất cả cái điều đó, như vậy đó là sự chân thành. Tức là anh cảm nhận là anh đã đem tới cho cái đối tượng của mình sự chân thành lớn nhất, và đó là một điều quan trọng nhất đối với bạn. Thì tiếp theo sẽ là một câu hỏi nó lớn nhẹ. Thì trong cái mối quan hệ của anh chị thì thường anh chị sẽ tranh cãi và bất đồng quan điểm về những cái vấn đề như thế nào? Có nhiều vấn đề lắm bạn. Nhưng mà gọi là vấn đề chủ yếu nhất ấy, thường là thời gian quan tâm và dành cho nhau. Là do công việc của mình nhiều quá hay sao? Cũng không hẳn. Theo mình thì mình có nhiều mối quan tâm. Mình tới chơi thể thao, là chơi nhiều môn nữa, cũng có gọi là sao, có mục tiêu học tập, có bạn bè. Thì đôi khi mình cảm thấy là mình chỉ cần gặp nhau, mình sẽ gặp nhau 8 tiếng đồng hồ, một câu chuyện của một ngày, một ngày nó có những gì đó, họ phải trải qua những gì hay là mình trải qua những gì thì mình đều nhìn thấy trước mắt hết rồi. Thì khi là tới còn khoảng vài tiếng đồng hồ buổi tối thì mình sẽ